Gần 60 người chết đuối tại khu vực Hồ Đá, làng Đại học Quốc gia thành phố Hồ Chí Minh. Một con số khi mà nghe qua hết sức là khủng khiếp, hết sức là đau thương. Nhắc đến Hồ Đá thì hầu như bạn sinh viên nào đã từng học ở đây hoặc đang học ở đây đều biết đến. Đây là một cái vị trí gắn liền với nhiều cái kỷ niệm cuộc đời sinh viên của các bạn. Từ một cái hồ thơ mộng, giờ này nó lại mang tên là hồ nuốt người hay là hồ ma ám. Ngày hôm nay thì tôi đưa mọi người đi tham quan một trong những cái hồ nước có cảnh đẹp, thơ mộng. Tuy nhiên, khoác lên cái cảnh đẹp và thơ mộng đó là một cái lịch sử mang đầy yếu tố tâm linh cũng như là hết sức là đau buồn. Đó là những vụ đuối nước mà từ khi mà cái hồ Đá được hình thành và cho đến thống kê năm 2018 thì đã có gần 60 vụ đuối nước. Thì đây là một con số hết sức là khủng khiếp. Thì trước tiên hãy nghe những cái nhân chứng sống và làm việc ở đây, những người mà dân bản địa ở đây hãy kể về những cái câu chuyện mà liên quan đến những vụ đuối nước đau lòng ở khu vực Hồ Đá. Thì bây giờ tôi quanh xe thêm một đoạn nữa là chúng ta đến cái khu vực mà Hồ Đá cũng như là khu vực trung tâm của Hồ Đá, nơi tập trung rất là nhiều các bạn sinh viên cũng như là những người câu cá hoặc là những người đi check-in chụp ảnh. Đó, mọi người thấy hen, dưới cái thung lũng ở dưới đó chính là cái khu vực Hồ Đá mà tôi muốn đến. Thì bây giờ hãy nghe những cái nhân chứng họ kể như thế nào nha. Mọi người có thể nhìn thấy ha, cái mặt hồ thì hết sức là bình yên, lặng lẽ, không có sóng. Tại vì đây là một cái mỏ khai thác đá của những cái đơn vị xây dựng từ năm 1986 thì đến năm 1993 thì cái hồ đá này, cái khu vực khai thác đá này nó dừng lại. Lý do là đơn vị xây dựng đã đụng phải mạch nước ngầm. Thì từ ngày mà cái đơn vị xây dựng này rút đi thì nước ngầm cũng như là nước mưa đổ xuống, nó tạo nên một cái lòng hồ rất là rộng. Đây là một trong những hồ chứa nước ngọt cũng rất là tương đối là lớn tại khu vực này. Không có sóng và cũng không có cái gọi là cái dòng thượng nguồn. Tuy nhiên thì tại sao khu vực Hồ Đá nó lại là nguy hiểm đến như vậy? Thì theo những người dân địa phương họ sống ở đây, họ nói rằng thì xung quanh hồ đó là những vách đá, cho nên là nhiệt độ nó rất là lạnh. Thì những người mà khi mà rơi xuống hồ thì chưa thích ứng được cái nhiệt độ thì họ đã bị chuột rút và chìm hẳn xuống hồ. Chỉ có một điều kỳ lạ là cái lực lượng người nhái hoặc lực lượng cứu hộ khi mà tìm được xác của những người mà đuối nước thì luôn luôn là không bao giờ nằm ngay tại cái vị trí mà họ bị đuối nước, mà là cái xác được tìm ở một vị trí rất là cách xa. Cho nên có rất là nhiều cái giai thoại về ly kỳ về những cái câu chuyện về chết đuối ở đây. Rồi 4 đứa con gái thì đâu ở đây hay là bên đây nè, cưng đây nè. 4 đứa con gái hả? Chết hết luôn không? Lâu chết đó. Nó chụp hình không nhân. Chụp hình. Mà đi một lượt 4 đứa luôn. Không, nó đi kiểu này nữa. Nghĩa là chụp hình rồi nó rớt 2 đứa. Rớt trước 2 đứa. Rồi á 2 đứa đây chạy xuống cứu Kéo theo luôn. thì tụi mà kéo lên tụi nó còn mở không ra mà. Là nó quấn nhau hả? Nó dịnh nhau hả? Tụi nó bấu với nhau là chết luôn á. 4 đứa. Là đầu tiên là rớt 1 đứa 2 đứa. Sau nó mới cứu nhau đó. Kinh dị. Gan quá hen, tại chắc cái lúc đó nó cũng mà nó cũng đuối rồi, nó cũng quýu rồi, thành ra khi mà 2 đứa nó rớt chắc nó nhảy theo luôn. Cái con người mình mới nhảy xuống mà uống nước là nó chìm mà. Không biết bơi rồi hớp chìm. Ngộ đời. Vụ 4 người chắc đông người ta bu ha. Lâu rồi. Còn lác đác tự giận rồi với đuối nước rồi lên trai. Giờ hết rồi.
bữa có đứa nhỏ ở đây lớn luôn đó. Đinh nít là sao? Đấy, đi mấy đứa rồi. Nó bên Suối Tiên nè. Nè, cái gò chưa tới chỗ đó, đi chợ té xuống rồi lụm luôn. Ừ, xuống dưới nó sâu nữa, hút dưới luôn rồi. Té nó chấn thương rồi, xuống nước là chìm luôn. Má ông già rồi, má rồi chết theo nó luôn. Ba của nó hả? Ra đủ má ông nằm bơi, má người ta kéo cũng quá trời đó. Mà lúc đó là chắc chưa đưa xác lên hay là đưa lên rồi? Đó. Trời ơi tội. Tội. Má còn có thằng ghê mới ghê cơ, không biết năm nào quên mẹ rồi. Nó bệnh bác sĩ đó. Mưa lớn. Ban ngày buổi chiều mưa lớn thì tụi nó tắm mưa. Thì nó cũng có đẩy phụ mấy những cái chiếc xe đâu bệnh á, xe Honda ta đi đường. Bà nội ơi, mà cái lỗ cống giờ nó hút xuống, nó chảy ra cái lúc 6B mà có một cái đường, có cái cầu nhỏ em biết không? Biết cái đường mà đi ngang cái 6B ra lên sân mình đó, nhớ không? Biết rồi. Má mấy ông bên kia chỉ thị sao rồi lấy ba cái lưới mà quýnh gì đó, quýnh bô lay hay gì đó, tennis gì đó, ống chuyền cái gì đó, lưới gì lắm. À đừng bao cái lỗ cống hả? Văng lỗ cống lại. Văng cái gì văng không có, mà nước thì cuồn cuộn. Cuối cùng bụng cái thằng chăn bò nó qua rồi, nó qua cái cống đó rồi. Trồi qua cống luôn. Trồi qua bên phía mình ta trồng rau rồi, em để ý em dòm đó em thấy có mấy cái chồi dưới này trồng rau á, là nó lên một cái bãi cạn cũng như đất nó lùa rồi, nó thành một cái bãi cát á, sấy á, nó hơi nghiêng xéo gì đó. Ủa thằng chăn bò thấy anh? Rồi đất. Hai thằng luôn hả? Một thằng. Còn cái từ lúc đó trở đi á, bao nhiêu cống rãnh rồi mướn thợ hàng xuống là hàng sắt 14, 16, hàng vuông gài lại. Rồi bắt đầu nhang đèn chỗ đó quá trời, nhưng mà thằng con rồi má nó phải hợp xuống cái kia lần. Vậy là thằng nó chết là do nước nó hút vô cống rồi mới cống nó lớn á, đi qua đường luôn đó. Rồi mới nó đẩy qua bên đây. Qua đây thì lúc đó cái cầu đó là cái cống hộp á. Rồi chặn mà rồi nó hút mẹ nữa rồi, mà nước dữ lắm chú ơi. Tội nghiệp ghê. Nó mới nhỏ mà 10 mấy tuổi rồi. Ủa tắm mưa rồi nó còn phụ đẩy mấy cây xe người ta chết máy đồ ở bên vậy mà đi cuối cùng sụp cống luôn. Vậy là mưa lớn. Bây giờ mọi người theo mình di chuyển đến một vị trí khác, nơi cái vách đá rất nổi bật ở khu vực cái hầu đá đó. Thì khi vừa bước lên thì mọi người có thể nhìn thấy ha. Thì bây giờ là xe dựng dưới đây nè, đó cũng rất là nhiều đó, rất là nhiều bạn nam nữ lên trên đây. Đặc biệt đây là cái nơi hò hẹn của nhiều cái đôi tình nhân, là những bạn sinh viên ở khu vực làng Đại học Quốc gia. Bữa nay thì buổi chiều thì đây thời điểm là cũng mát mẻ, cho nên là đây là thời điểm bắt đầu tới gần tối là sẽ tụ tập rất là đông người. Thì mọi người khi mà đã xảy ra nhiều cái vụ tai nạn và đuối nước á, thì làng Đại học Quốc gia đã tiến hành xây dựng một cái hàng rào sắt rất là kiên cố. Tuy nhiên thì bất chấp những cái lời cảnh báo, họ vẫn là bước ra những cái khu vực này đó. Thì hôm nay nè, tôi đến đây tôi quay nè, tôi cho các bạn thấy ha. Thì cái vị trí này từ tôi đứng mà xuống tới cái lòng hồ, tới ngay chỗ cái mặt nước thì nó cỡ hơn 10 mét đó. Nước thì rất là trong, thì có thể là tôi nhìn sâu được tới là gần 2 mét nước nữa. Thì ở dưới là đá rất là lởm chởm. Có lẽ là cái máy ảnh thì bằng điện thoại thì mình quay á, nó không thấy được cái độ nét của nước trong, chứ mà các bạn là có ở bên ngoài thì có thể là nhìn thấy được những cái cọng rong á, nó mọc từ dưới cái đáy bùn đi lên. Thì theo một số cái người dân mà sinh sống ở khu vực này á, thì cái hồ đá này khi mà bạn đứng ở vị trí này thì có thể là nó cách nhau khoảng 1 mét nước. Tuy nhiên khi bạn bước ra một bước thì nó lại là cái vực thẳm. Đặc biệt có những cái điểm nó sâu đến là gần 50-60 mét
Đây là theo những lời thợ lặn, lời của những người thợ lặn, những cái người nhái mà tham gia công tác về cứu hộ những cái vụ đuối nước trước đây. Thì có những cái điều mà tâm linh mà chưa có giải thích được, chẳng hạn như là những cái người mà bị đuối nước ở khu vực này, khi tìm xác thì cái xác họ nó bị cuốn ở một vị trí rất là xa. Thì người ta cho rằng ở dưới cái lòng hồ này có những cái xoáy nước, nhưng mà việc hình thành cái xoáy nước mà trong cái khu vực hồ nó yên tĩnh như thế này, cũng như là nó không có cái thượng nguồn chảy xuống để tạo thành những cái vực nước hay là những cái xoáy nước. Vậy cái lý do vì đâu và cái nguyên nhân vì đâu mà nó dẫn đến cái hiện tượng kỳ lạ trên? Và điều đặc biệt nữa thì tại sao nơi này được xem là một nơi chết chóc lại là thu hút rất là nhiều người đến đây để ngắm cảnh hoặc là tâm sự vui đùa, mặc dù họ biết rằng rất là nguy hiểm? Vậy có một sức hút nào, ma mị, tâm linh nào hay không? Thì kể từ cái vụ đuối nước mà 4 cô gái là công nhân ở khu chế sức Linh Trung á, thì từ đó thì cái hồ này nó mang tên là cái hồ tử thần. Thì bây giờ một số người thì còn gọi là hồ nuốt người, hoặc là những cái hồ ma ám. Đó là những cái tên gọi hết sức là đầy cái yếu tố tâm linh, khác hẳn với một cái vẻ đẹp cũng là hết sức là thơ mộng bình dị của cái lòng hồ. Thì ngày hôm nay khi mà tôi đứng đây á, thì mọi người thì có thể là máy ảnh thì do xa quá không quay được. Tuy nhiên á, thì cặp bên hồ thì có rất là nhiều người đã tụ tập rồi. Những người nào, có những người giăng lưới nè, rồi nhiều người câu cá nè, rồi có những bạn sinh viên nè đứng trên những cái mỏm đá, những cái vách đá để chụp hình rồi nghe nhạc, rồi có những bạn tụ 5 tụ 7 lại để nói chuyện tán gẫu. Đó, bây giờ mình quay xuống cái vách đá dựng đứng này cho mọi người thấy ha. Nước thì ở dưới cũng rất là trong đó. Đó, cái vị trí này hết sức là nguy hiểm. Thì những cái tai nạn nè mà rơi xuống hồ này á, thì nếu như rơi ở vị trí này chưa kịp là đuối nước thì bạn đã bị chấn thương thì đã chết rồi. Tại dưới lòng hồ này là đá rất là lởm chởm. Tuy nhiên thì trước khi mà tìm hiểu để làm ở video này, mình có tìm hiểu rất là nhiều cái bài báo, thấy nhiều cái tấm ảnh, rất là nhiều bạn ra đây để tắm. Thì đây là một trong những cái hành động hết sức là nguy hiểm. Mọi người khi mà xem cái video này của tôi, nhất là những bạn sinh viên, nếu có xem video này thì cũng nên là suy nghĩ lại trước những cái hành động mà mạo hiểm mà mình gây ra cho bản thân mình. Mọi người thì cứ nghĩ rằng khi bước ra ngoài đây thì sẽ không có chuyện gì xảy ra. Tuy nhiên thì khi có chuyện xảy ra thì mọi người sẽ trở tay không kịp đâu. Thì cái hậu quả là để lại là những cái chuyện buồn, những chuyện đau lòng cho gia đình và mọi người còn sống ở lại. Cho nên rằng là tôi mong muốn rằng chúng ta hãy cùng nhau chung tay khép lại cái bản tử thần ở khu vực hồ đá này. Thì bây giờ thời gian không còn cho phép nữa, thì tôi cũng xin tạm biệt cái hồ đá, tạm biệt cái làng Đại học Quốc gia. Thì bây giờ là trời cũng chuẩn bị sập tối rồi. Thì hai bên ven đường thì bắt đầu là những cái cuộc vui chơi của những cái bạn sinh viên bắt đầu tụ tập cũng đã đông dần hơn. Đây là được xem một thành phố của những người trẻ ở thành phố Hồ Chí Minh. Thì mọi người sau khi xem xong cái kênh này, cái video này của mình, thì vui lòng nhấn đăng ký kênh cũng như là nhấn vào cái chuông để nhận cái video mới nhất. Và hãy để lại comment ở phía dưới video để cho mình có thêm cái kinh nghiệm và cái động lực để làm ra những cái video khác chất lượng hơn nữa. Thì xin cảm ơn mọi người đã quan tâm và theo dõi. Thì hẹn gặp lại mọi người trong video kế tiếp. Xin cảm ơn.